About the writing style? Yeah. So if you're writing for a script for a advertisement or to advertise or to sell something, you want to write it for the lowest common ear. So not very formal, but more casual. Thì bác có nói là nếu chúng ta muốn viết kịch bản để cho một chương trình quảng cáo hay một chương trình gì đó, chương trình quảng cáo và truyền hình thì chúng ta cần phải hướng tới cái đối tượng độc giả cảm giác là bình thường nhất thì họ cũng có thể hiểu được cái lời thoại đó. Like if you remember the race, trucks, the big trucks video. Ví dụ như là bạn thấy rằng là có cái video tôi thực hiện về quảng cáo cho cái chương trình những cái xe tải lớn ấy, nó chơi thể thao ấy. The writing had to be real fast. Thì cái ngôn từ của tôi phải làm gọi là rất là nhanh. And very excited. Và rất là hứng khởi. Because that's the people they're trying to attract. Và vì đó những cái người mà hứng khởi với cái đó thì họ sẽ bị hấp dẫn bởi cái show đó. People like Mr. Paul. Những cái người như giống như là bác Paul. Rất là bình thường, con người bình thường. But it's very exciting in our neighborhood. Và những video này thì gây cảm hứng rất là lớn cho những cái người hàng xóm của chúng tôi. To have trucks run over cars. Trucks run over cars. They crush brush. They jump up and crush. Wow, có nghĩa là khi mà thấy những cái xe tải đó nó bay lên và nó nghiền nát những cái xe nhỏ khác ở bên dưới. So if you remember the video of the couple walking into the store and the lady was showing them a house. Ví dụ các bạn có thể nhớ lại cái câu chuyện mà có hai người trẻ mà mới kết hôn, sau đó đang đi đến một cái căn phòng và sau đó có một người nhân viên tư vấn nhà đất cho họ một cái sự lựa chọn. So I wrote that to be like someone is showing a house, but the sermon that our pastor was preaching was about the four friends who lowered their friend down through the roof in Matthew. Thì cái câu chuyện ở đây đó là tôi muốn làm video này để mà minh họa cho cái cảnh mà 4 người bạn mà đưa một người què từ trên cái mái nhà xuống để cho Chúa Giêsu chữa trị ở trong sách Matthew, và tôi bắt đầu xây dựng cái câu chuyện này, viết kịch bản để cho cái người phụ nữ nhân viên môi giới nhà đất đó là giới thiệu về ngôi nhà đó. So I wrote that only one person spoke in the whole video. Becky. Và cái người phụ nữ tư vấn nhà đất này đó là Becky, và trong cả câu chuyện này chỉ có một người nói thôi, đó là Becky. But when I wrote that, I wrote the reactions of the couple into the script. Nhưng mà khi mà tôi viết cái lời thoại của Becky đó thì những hai cặp vợ chồng trẻ kia thì không nói, nhưng tôi phải viết và phải hình dung về cái phản ứng của họ khi mà họ nghe cái cô Becky này chia sẻ. But the audience is our church because I knew what our pastor was preaching before. So that's our audience. So I wanted to write so anybody would get the joke, would understand the joke. Và cái khán giả của cái video này đó là những cái người hội thánh của tôi, và người mục sư thì sẽ giảng về bài giảng này. Vì vậy chúng tôi muốn tạo một video để mở đầu cái câu chuyện này, minh họa cho bài giảng, và tất cả mọi người đều có được niềm vui khi người xem. Well, a lot of it is how much time do you have? Do you have 30 seconds, 2 minutes, 4 minutes? At our church, no one's going to give me 4 minutes for a video. 3 minutes is about the longest I can do. So I tried to keep that right at a minute, and it ended up being 40 seconds. So when I wrote that, I had to write the commentary of that. So that's my own process. When they sat down, what would she say? How would she say it? And go for it. You want to tell? Yeah. Thì ở hội thánh của tôi thì tôi cũng làm các video cho hội thánh, và hội thánh của tôi thì không muốn là tôi làm video nào dài hơn 4 phút cả. Tôi chỉ làm những video khoảng tầm là tối đa là 3 phút 400 giây thôi, và tôi sẽ chẻ ra thành từng cái đoạn từng phút một. And then after we got it down, then I let somebody else read it to make sure it made sense. Và cái điều mà tôi làm đó là tôi viết từng phút từng phân đoạn một, và tôi viết nó ra, và sau đó thì tôi gửi cho những người bạn của tôi để họ đọc, để họ xem là cái cảm nhận của họ về những cái lời thoại đó như thế nào. And once I got confirmation that it was a good idea. Và khi mà tôi gửi rất nhiều người bạn và tôi thấy được rằng là họ nói tôi đây là một ý tưởng rất là tốt.
then I continued writing to make sure that it was covered, everything was covered, and then we went with it. Và sau đó thì tôi sẽ viết lại một lần nữa để chắc chắn rằng tất cả mọi thứ đều được tốt, và sau đó chúng tôi sẽ thực hiện điều đó.